女有圣心要哄她，男有圣心要忍她，女有痔秃要包她，男有痔秃要吻她，女有裤裆要兜她，男有裤裆要陪她，女有累了要背她，男友累了要扶她，女友错了要原谅，男友错了要体谅，女友生日要记得，男友生日要懂得，男女有陌生到相逢相识相恋相爱，只因爱和尊重是相互相依相偎的吗？女友圣心要哄她，男友圣心要忍她，女友痔秃要包她，男友痔秃要吻她，女友裤裆要兜她，男友裤裆要陪她，女友累了要背他，男友累了要扶他，女友错了要原谅，男友错了要体谅，女友生日要记得，男友生日要懂得，男女有陌生到相逢相识相恋相爱，只因爱和尊重是相互相依相偎的吗？bạn gái tức giận nên dỗ dành cô ấy, bạn trai tức giận nên nhịn anh ấy, bạn gái ghen nên ôm cô ấy, bạn trai ghen nên hôn anh ấy, bạn gái khóc rồi nên trêu đùa cô ấy, bạn trai khóc rồi nên giúp đỡ anh ấy, bạn gái mệt rồi nên cõng cô ấy, bạn trai mệt rồi nên đỡ anh ấy, bạn gái sai rồi nên tha thứ cho cô ấy, bạn trai sai rồi nên lượng thứ cho anh ấy, sinh nhật của bạn gái thì nên nhớ lấy, sinh nhật của bạn trai thì nên hiểu nó, trai gái từ xa lạ đến gặp nhau rồi quen biết và rồi yêu thương nhau, chỉ có yêu và tôn trọng nhau thì mới bên nhau mãi được.